mình sẽ áp dụng các cái tiêu chuẩn chính vào trong cái bảng ứng dụng của cái LiDAR. Và cái đầu tiên hết là mình sẽ xem thử là cái tổn thương mà mình phân tích đó nó có tính chất là ngấm thuộc mạnh ở thì động mạch hay không. Nếu nó không thì nó rơi vào nhóm bên này, và nếu nó có thì mình sẽ bắt đầu xem về phía bên này. Si le nodule est hypervasculaire, à ce moment-là, il faut distinguer trois cas. Soit la lésion fait moins de 10 mm, soit elle est comprise entre 10 et 19 mm, ou soit elle est supérieure à 20 mm. Thì sau khi áp dụng tiêu chuẩn thứ nhất là có tăng tuyến máu động mạch hay là không tăng tuyến máu động mạch, thì tùy theo trường hợp mình sẽ rơi vào cái bảng bên này hay là bảng bên này. Sau đó cái tiêu chuẩn thứ hai mình áp dụng đó là tiêu chuẩn về kích thước. Thì tùy kích thước mình sẽ rơi vào cái nhóm là dưới 10 đến 19 hay là trên 20, hoặc là rơi vào cái nhóm phía bên này nếu mà đối với tổn thương là không tăng tuyến máu thì động mạch. Et après, vous comptez le nombre d'autres critères majeurs que vous avez. Donc, une capsule, un washout ou une augmentation de taille. Et vous vous référez à la case en fonction de si vous en avez 0, 1, 2 ou plus de 2. Và sau đó, sau khi xét đến hai cái tiêu chí là kích thước và ngấm xuống, thì mình sẽ đếm tiếp, mình đếm các cái tiêu chuẩn chính còn lại, ví dụ là cái tổn thương đó nó có các cái tiêu chuẩn chính khác hay không, như là ngấm xuống vỏ bao, hay là wash out, hay là tăng kích thước một cách có ý nghĩa. Mình đếm và mình cho số lượng là không, là 1 hay là 2 hoặc 3. Đó, thì mình từ đó mình áp dụng vào trong cái bảng này để phân loại. Si le nodule n'est pas hypervasculaire, à ce moment-là, on va dans ces cases-là. Et à ce moment-là, on distingue deux cas. Soit le nodule fait moins de 20 mm, soit il fait plus de 20 mm. Đó, đây là một cái bảng nếu mà nó rơi vào không ngập thuộc thì kích thước mình chỉ chia ra hai nhóm là trên hay là dưới 20 thôi. Et après, vous comptez là aussi les critères, les trois autres critères majeurs. Est-ce que vous en avez un seul, est-ce que vous en avez aucun, un ou deux ou plus de deux. Và mình nhớ là đến cái tiêu chuẩn chính còn lại 3 cái tiêu chuẩn chính là không có, hay là có 1, hay là có 2 hoặc 3. Donc ça, c'est la première étape. Đây là bước đầu tiên. La deuxième étape, c'est que si vous avez des critères mineurs, vous pouvez modifier votre classification. Par exemple, si vous avez un critère inquiétant et que votre nodule est classé 3, c'est-à-dire intermédiaire, là, vous pouvez changer de LR3 à LR4. Et de manière opposée, si vous avez un critère mineur pour un nodule qui est classé LR3, vous pouvez passer de LR3 à LR2. Thì ở đây từ cái bước thứ nhất hồi nãy là mình đã xếp loại được là đặt 1 hay là 2, 3, 4, 5 rồi. Thì bước thứ hai mình sẽ áp dụng các cái tiêu chuẩn phụ, nếu mà có cái thỏa mãn cái tiêu chuẩn phụ và nghiêng về cái nhóm nó nghi ngờ ác tính thì nó sẽ nhảy tăng lên một bậc, ví dụ là từ 2 lên 3, từ 3 lên 4 chẳng hạn. En pratique, l'utilisation de ces critères mineurs, c'est surtout intéressant lorsque on a une probabilité intermédiaire à LR3. Parce que LR3, ça ne veut rien dire. On ne va pas faire un traitement, on ne va pas forcément faire de biopsie. Donc, ce qui est intéressant, c'est de savoir s'il y a des critères inquiétants ou des critères rassurants. Donc, si vous avez un LR3, l'utilisation de critères mineurs, c'est très intéressant parce que ça permet soit d'augmenter, et à ce moment-là, on va vraiment vers un CHC, soit, c'est plutôt rassurant, à ce moment-là, on fait une surveillance. Về lý thuyết thì nhìn vào cái sơ đồ này mình thấy là khi mà có cái tiêu chuẩn mà nghi ngờ ác tính thì nó có thể tăng lên một bậc, từ 1 lên 2, từ 2 lên 3, từ 3 lên 4 chẳng hạn. Nhưng mà trong thực tế lâm sàng thì cái tăng bậc mà cái quan trọng ý nghĩa nhất là ở cái giai đoạn là đặt 3 mà lên 4, hay từ 4 xuống 3 này là tại vì sao? Vì 1 về 2 mình đã nói là nó lành tính rồi, hoặc là khả năng cao là lành tính rồi. Nhưng mình chỉ có cái giai đoạn 4 này là khả năng rất cao là ác tính rồi. Nhưng mà chỉ có cái 3 này cái 3 này là cái giai đoạn mà gọi là không xác định được, mình không biết rõ là lành hay ác. Cho nên chỉ cần một cái thuật phù để nó lên 4, hoặc là một cái thuật phù mà nghiêng về lành tính để nó xuống 2 thì nó sẽ rất là có ý nghĩa, là nghiêng về hẳn là tốt hơn hay là xấu hơn. Cho nên cái tiêu chuẩn phù áp dụng vào cái lai đặt 3 này thì nó giá trị nhất, hoặc chứ không phải là từ cái đoạn này. Alors, de manière intéressante, il y a une seule exception qui existe, c'est qu'on ne peut pas passer de LR4 à LR5. Parce que les Américains disent que
LR5, ils veulent que ça soit très spécifique du CHC et ils ne veulent pas qu'un critère mineur puisse changer de très probablement CHC à CHC de manière définitive. Thì mình thấy là cái lá gạch bá này là giai đoạn trung gian không xác định được cái bộ này khả năng là nghi cơ cao là HCC, và cái lá gạch nắp này là chắc chắn là HCC luôn. Thì khi mà mình áp dụng cái tiêu chuẩn cũ thì mình có thể tăng lên một bậc từ 1 lên 2, từ 2 lên 3, từ 3 lên 4, nhưng mà tuyệt đối là không được từ 4 lên 5, là tại vì đối với cái người Mỹ họ đã làm ra cái bảng lá gạch này, đối với họ là cái lá gạch năm nay phải là chẩn đoán HCC một cách chắc chắn và chính xác, cho nên họ không muốn là từ lá gạch 4 là khả năng áp dụng mà lại dùng một cái tiêu chuẩn phụ thôi và lại có thể tăng lên lá gạch năm là gọi là chắc chắn HCC, thì họ không có dùng như vậy, cho nên nó có thể tăng bậc nhưng mà trừ bậc 4 lên bậc 5 thì không được. Et enfin, la dernière étape, c'est de revoir le dossier une dernière fois avec toutes les images, le T2, la diffusion, le contexte du patient, et vérifier si ça colle bien avec ce que l'on voit sous les yeux et notre diagnostic final. Và cuối cùng để mà xác định ra được cái lá gạch là mình sẽ đối chiếu cái phân độ mà mình đã định ra được, đó là lá gạch từ 1 đến 5 thôi. Cuối cùng mình xem lại cái hình ảnh, đối chiếu hình ảnh, đối chiếu lại các cái xét nghiệm và bối cảnh lâm sàng, tiền sử bệnh sử của bệnh nhân để xem là nó có phù hợp tương thích hay không, hay là có một cái sự mâu thuẫn giữa cái phân độ lá gạch mà mình đã tính với lại là cái hình ảnh hay là cái lâm sàng, cái bối cảnh của bệnh nhân. Alors, donc là, vous avez maintenant toutes les clés pour pouvoir faire la classification l'AIRADS. Maintenant, je vais vous poser des questions sur des dossiers et vous allez devoir me dire dans quelle catégorie vous auriez classé le nodule. Donc, il n'y a pas de mauvaise réponse, il y a juste des discussions. Donc, vraiment, n'hésitez pas, vous pouvez me dire un petit peu ce que vous en pensez. Thì bây giờ là các anh chị đã có được cung cấp tất cả các cái công cụ và cái cách để mà áp dụng một cái phân độ lý đạt vào trong một cái tổn thương gan rồi, thì bây giờ các anh chị sẽ là người trực tiếp làm và ứng dụng, các anh chị sẽ trả lời nhanh được là vậy, thì những cái cái này thì sẽ là đạt bao nhiêu. Bon, alors, il y a des dossiers qui sont faciles, et il y a des dossiers qui sont moins faciles. Có những cái thì nó càng dễ và là có những cái là ít dễ hơn. Premier dossier facile. Cái đầu tiên thì tất nhiên sẽ dễ. Alors, donc c'est un patient de 46 ans qui présente une cirrhose qui est liée à l'alcool, OHT, alcool. Thì cái đầu tiên là một bệnh nhân nam 46 tuổi, đây là một cái ghi lông theo dõi trên một bệnh nhân xơ gan do rượu. Alors, je vous montre les images que j'ai. La plupart du temps, ça suffit pour le diagnostic. Et si vous avez des demandes particulières, je vous donnerai les réponses. Bên đây là ông sẽ cung cấp cho các anh chị những cái hình ảnh cơ bản và cốt lõi nhất để các anh chị đủ để đưa ra chẩn đoán. Nhưng mà nếu các anh chị thấy những cái hình ảnh này nó chưa đủ hoặc là cần muốn hỏi thêm thông tin về lâm sàng hay xét nghiệm hay là những triệu chứng khác mà chưa được chiếu lên đây thì các anh chị cứ hỏi và ông sẽ đưa ra câu trả lời. Alors, qui c'est qui veut commencer? Ai muốn bắt đầu trước? Allez, on commence par, on fait le tour. Alors, donc, volontaire, parfait. Alors, pour commencer, je voudrais savoir si tu peux me parler du foie qui est autour, parce qu'on commence toujours par regarder le foie avant de commencer par la lésion. Thì trước khi mình đi vào phân tích cái khối u và rõ ràng ở trên đó thì mình phải đi vào phân tích cái nền gan trước, cho nên là bác sĩ Ngọc có thể mô tả một chút về cái nền gan, cái nền có cái khối u này hay không, thì chị nghĩ như thế nào? Mô gan là không ở trên cái động mạch và tĩnh mạch thì thấy là mô gan không đông nhất, bơ gan không đều ạ. Và ở hàm Hưng Phi 4 có một cái cấu trúc ở thì động mạch thì là góc thuộc sở không đông nhất, và trên nền gan đây là một bệnh nhân xơ gan. Xơ gan và thứ hai là có lách lớn ạ. Chúng tôi hàm Hưng Phi 4. Typique avec des condos bossés, le parenchyme est hétérogène depuis
Tout à fait. Donc, effectivement, donc là, clairement, c'est tout à fait la bonne réponse. C'est un foie qui est cirrhotique, des contours bosselés, et en plus de ça, il y a un signe indirect, un signe d'hypertension portale, et qui est effectivement la splénomégalie. Et bon, on peut aussi voir le réseau veineux splénorénal qui est visible. Donc là, tout à fait, c'est une dysmorphie hépatique avec une hypertension portale. Et maintenant, ce nodule, alors il y a un deuxième nodule, mais on ne va pas en parler. Ce nodule, qu'est-ce que tu en penses? Thì ông là tiếp đây cái nặng là chị bác sĩ Ngọc đã mô tả là cũng rất là chính xác cái nặng điển hình của xơ gan với đường bơ không đều, trung gan khô, lắc lợn và đồng thời có thêm các cái dấu hiệu của tăng hấp cửa giống như là các cái bụi giảm trên mặt. Ở đây thì tương ứng với cái cơn hoang mang hệ của lắc thần. Và bây giờ thì mình lại đi vào mô tả cái khối này thì chị nghĩ như thế nào về cái khối này? Ở đây có cái tổn thương khu trú mà nó ngập thuộc mạch không đông nhất trong thi động mạch và thải tục nhanh trong khi tĩnh mạch, tức là có dấu hiệu wash out. Đây tổn thương đấy và có dấu hiệu wash out, có vỏ rộng và kích thước là 48 mm. Cái này dựa vào bảng lẽ ra thì thứ nhất là cái khối này có đặc điểm là gấp thuộc, thì mình sẽ xem vào nhóm thứ hai. Thứ hai là nó có hai đặc điểm, đấy là có wash out, có vỏ và kích thước lên trên 20 mm thì nó thuộc nhóm mà đáy là nóng. Ngoài ra thì ở bên cạnh đây còn có một cái tổn thương ở đây nữa. Ouais. Oui. Ok. Parfait. Exactement. Donc c'est ça. Alors, donc là c'est typique. C'est un CHC typique. Alors, on va revenir sur l'algorithme. Donc, effectivement, là on part sur forcément, on passe sur ce groupe-là, arterial phase hyperenhancement. Et puis, on va aller ici déjà, puisque c'est hypervasculaire. On peut utiliser le LIRAD parce que c'est un patient qui est cirrhotique, très important. Hypervasculaire, supérieur à 20 mm. Donc, on va aller déjà sur cette colonne-là. Thì cái đầu tiên quan trọng thì cái phân tích của chị Ngọc là ông nói là hoàn hảo, không có gì sai hết. Cái đầu tiên quan trọng nhất là mình áp dụng lại đạt được là trên những cái bệnh nhân mà có 3 tiêu chuẩn của hồi sáng ông đã nói rồi, là phải có xơ gan, tiền sử hoặc là đang có HCC hoặc là bị nhiễm HPV có hoặc là không có xơ gan, thì bệnh nhân này đạt tiêu chuẩn để mà sử dụng cái phân loại lá đạn này. Thì cái đầu tiên là mình thấy nó ngậm thuộc mạch thì động mạch, thì như vậy thì nó sẽ rơi vào cái nhóm này, và kích thước 48 mm thì suy ra nó sẽ rơi vào cái cột này, và sau đó mình tiếp các cái tiêu chuẩn chính thì nó có wash out là 1, có capsule có vỏ bao là 2, như vậy là có 2 tiêu chuẩn, thì đây là 2 tiêu chuẩn thì nó rơi vào cái nhóm là lái đạn này, là điểm hết của HCC trên gan. Parfait, exactement. Donc c'est tout à fait ça. Donc voilà comment je l'avais classé. Donc hyper wash in, la taille supérieure à 2 cm, 2 major features, l'IRAD 5, c'est un CHC typique, il n'y a pas de discussion. Như vậy là mình cứ lần lượt đi theo các cái bước hồi nãy ông đã trình bày rồi, tính theo từng nhóm với tổng kích thước, sau đó điểm tiêu chuẩn chính còn lại thì nó sẽ ra là lái đạn nặng. Điểm hình. Bon là c'est facile, mais des fois c'est plus difficile. Ca đầu tiên thì khá đơn giản, bây giờ mình sang ca thứ hai. Deuxième cas, plus difficile. Alors qui c'est qui veut s'en occuper? Ca thứ hai. Pas facile. Vous prenez votre temps pour réfléchir.
réfléchissez tous. Vous auriez dit, qu'est-ce que vous auriez dit de manière spontanée? Et vous pouvez, alors sur ce cas que vous avez évoqué, vous pouvez demander quelque chose de supplémentaire si vous avez besoin. Rồi bây giờ mình sang cái thứ hai thì nó hơi khó hơn một chút, nhưng mà mọi người cứ bình tĩnh từ từ suy nghĩ, nếu mà cần thêm thông tin hay là chuỗi súng hay là cái gì thì cứ hỏi là ông sẽ trả lời. Alors, donc la séquence T1 sans injection, la séquence T1 avec injection au temps artériel, la séquence T1 avec injection au temps portal, la diffusion, et ça c'est la phase avec le primoviste. Và bây giờ mình sang ca thứ hai đấy, đây là các cái chuỗi súng là T1 trước tiên, T1 thì động mạch, T1 tĩnh mạch, chuỗi súng diffusion, và đây là thi ba tiết mật mà biết rằng bệnh nhân này được sử dụng thuốc là đặc hiệu cho gan mật. Et c'est un homme qui a 67 ans, c'est un nodule qui fait 17 mm, et il y a un contexte de cirrhose qui est lié à l'hépatite B. Bệnh nhân này các cái thông tin lâm sàng, đây là một bệnh nhân nam 67 tuổi, tiền nốt mà mình thấy ở trên đây là cái tuổi đó được 17 mm và có bối cảnh là nhiễm HPV đặc biệt trước. Pas facile. Dạ, em chào thầy và các anh chị. Hôm nay em muốn trả lời câu hỏi thứ hai là ở trên hình này thì chúng ta thấy được tổn thương là tăng tín hiệu trên T1, và trên T1 khóa thuốc thì chúng ta thấy có hiện tượng wood in. Trên diffusion thì chúng ta thấy được tổn thương là hạn chế khuếch tán, tăng tín hiệu nhưng mà vẫn thiếu một cái ADC. Rồi trên thì hạ thải qua thải từ qua thì gan mật thì thấy tổn thương là không tăng tín hiệu, có nghĩa là không thải thuốc qua đường mật. Và ở bệnh nhân này thì có thể có hai cái tiêu chuẩn phụ, đó là một là hạn chế khuếch tán, hai là không thải qua đường mật, không bài tiết mật. Dạ muốn ADC này, chị. Dạ muốn KC với lại dạ xoắn này được. Parfait. Très bien. Ok. Donc effectivement, ce qui était très intéressant, très important, c'est de bien demander la soustraction, parce que c'est un nodule en hypersynapté instantané, qui est hyper signal sur le temps artériel. Et la question est de savoir, est-ce que le nodule est hypervasculaire? C'est très important, parce que là ça change tout. Toute la classification dépend du caractère hypervasculaire. Très important de demander ici la soustraction. Donc la soustraction, vous l'avez ici. Et donc, qu'en pensez-vous? Ở trên hình thì chúng ta có hình xoắn lên, có nghĩa là tổn thương này có công thuốc và có vaccine, và nó có một tiêu chuẩn chính và ADC. Alors, et l'ADC, en fait, je ne l'ai pas mis, mais elle était en hyposignal ADC, et elle est en hyposignal, on le voit un petit peu sur la phase hépatobiliaire avec ADC là giảm tín hiệu, nên ở bệnh nhân này là có thêm một tiêu chuẩn phụ là hạn chế khuếch tán và có không thải không thải ở thì mật, nên là sẽ có một tiêu chuẩn chính và hai tiêu chuẩn phụ, và kích thước là 17 mm. Nên là chúng ta sẽ xét ở slide 4. On va mettre, je vais mettre le diagramme.
Donc, Donc, elle a dit il a deux critères majeurs, c'est what, au début c'est what in, il a what in, donc c'est cette coupe là, et puis avec la taille 17 mm, donc c'est la colonne, la deuxième colonne, 10 à 19, et puis what out, retournez vers l'image s'il te plaît. Sans wash out. ouais, exactement. Moi, j'avais pas trouvé de wash out. Donc, sans wash out, sans capsule, sans augmentation de la taille, une seule critère majeur. Mais elle dit qu'il a deux critères mineurs, c'est la restriction en analysé et puis hyposignal en phase hépatobiliaire, donc un majeur et deux mineurs. Ok, donc bah, c'est parfait. Donc en fait c'est facile, hein. C'est un dossier difficile, alors je suis un peu embêté. Donc c'est parfait, c'est exactement ça. C'est-à-dire que en fait c'est comme ça que j'avais raisonné. Donc donc, tout à fait. C'est clairement un nodule hypervasculaire qui fait entre 10 et 20 mm, mais il n'y a pas de washout. Moi, je trouvais qu'il était toujours en hypersignal sur la phase portale. Et par contre, effectivement, on l'avait classé, donc pour le moment, c'est LR3, puisque Như vậy là mới chỉ có một tiêu chuẩn chính thôi, một tiêu chuẩn chính mà cộng thêm kích thước 17 mm, còn lại là không có tiêu chuẩn 3, 1 trong 3 cái tiêu chuẩn chính còn lại là đều không có thì nó phải rơi vào cái hàng đầu tiên này. Đó thì suy ra là nó là lai đặt 3, nhưng mà sau đó mình tiếp là tiêu chuẩn phụ, nó có hai cái. Voilà, c'est ça, c'est exactement ça. Donc hyperartériel, entre 10 et 19 mm, aucun critère autre majeur, pas de washout, pas de capsule, pas d'augmentation de taille parce qu'on n'avait pas de contrôle. Et effectivement, on l'a classé LR3 dans un premier temps en utilisant les critères majeurs, mais il y a deux critères mineurs très importants. C'est le fait que ça soit en restriction sur la cartographie ABC et aussi qu'elle est en hyposignal sur la phase hépatobiliaire. Ça, c'est un dossier d'un de mes collègues suisses qui me l'a envoyé pour que je lui demandé mon avis. Donc, je l'ai classé LR4. Như vậy là lúc mình định tiêu chuẩn chính thôi thì mới gọi là lai đặt 3 thôi, nhưng mà sau khi mình phân tích thêm cái tiêu chuẩn phụ là hạn chế phân tán cộng thêm là giảm tín hiệu, tức là nó không bài tiết mật ở trên kỳ thi là bài tiết mật đối với dung thủ cảm quan mà đặc hiệu mô của gan mật ấy. Như vậy là nó sẽ định ra là hai tiêu chuẩn phụ thì nó phải tăng lên một bậc là lai đặt 4. Donc en fait, au final, on est d'accord sur l'hyperartérialisation, la taille moins de 2 cm, ça c'est l'ARATS3, et ensuite il y a la restriction de diffusion et l'hypointensité sur la phase biliaire qui transforme, qui passe de LR3 à LR4. Et donc, avant, sur la précédente version, on l'aurait classé l'ARATS3, et moi ça n'allait pas parce que c'est très suspect. Le fait qu'il y ait un hyposignal sur la phase tardive, le fait qu'il y ait une restriction de diffusion, je me serais dit, mais c'est pas possible de le classer 3, c'est forcément un CHT, en tout cas c'est très probablement un CHT, et je pense que je l'aurais traité, j'aurais fait une radiofréquence nodule, j'aurais pas attendu qu'il se transforme, qu'il prenne plus de centimètres. Thì như vậy đối với cái phiên bản cũ của cái lá đá, nếu chỉ tính tiêu chuẩn chính thôi thì mình dừng lại thì mọi người thấy là cái chỗ này mình sẽ tính là lá đá 3, nhưng mà đối với cái lá đá phiên bản 2018 mà nó tính tiêu chuẩn phụ thì mình sẽ nâng lên một bậc là lá đá 4, và ông thấy đối với cái phiên bản mới này thì nó phù hợp hơn, tại vì nhìn trên tổng thể cái nốt này nó rất là nghi ngờ khi mà nó tăng sinh mạch thì động mạch hạn chế phát tán và nó không hại thuộc ở cái thi viêm phá gan mật như vậy, cho nên là nó cũng phải rất nhiều khả năng cao là
C. Và nếu mà hiện khả năng cao như vậy thì Du có coup, thể là ông sẽ phải điều trị bằng cái đột sóng cao tần. mon collègue a fait une biopsie en même temps que la radiofréquence et la biopsie a bien confirmé un CF. Và cái ca này sau đó là đã được sinh thiết đồng thời khi mà được làm đồng thời với RF luôn, tức là đột sóng cao tần á, thì sinh thiết trả lời là HCC. Cas numéro 3. Alors c'est un patient qui a une cirrhose, un patient de 52 ans qui a une cirrhose. Qui veut commencer? Ca tiếp theo là một bệnh nhân nam 52 tuổi cũng theo dõi do sơ gan do rượu. Une prétermineuse statistique pour commenter Un seul critère mineur. Si on a par exemple, oui, si une étape, s'il y a 5 critères mineurs, on ne va pas passer de 3 à 8, c'est toujours de 3 à 4. En fait, les critères mineurs, ils sont intéressants pour passer de 3 à 4 ou de 3 à 2. Mais de 4 à 5, on ne peut pas, parce qu'on ne peut pas. Et de 1 à 2, bah non, parce que c'est passé que du bénin. Donc ce qui est intéressant, c'est quand c'est intermédiaire. Alors, dossier classique. Thì tại vì hồi này cái cá của mình là mình có 2 tiêu chuẩn phụ thì nó tăng từ 3 lên 4, cho nên mình mới hỏi là dù có 1 phụ hay là có 5 phụ đi chăng nữa thì tiêu chuẩn phụ nó rất là nhiều, thì nó còn tăng lên 1 bậc thôi đúng không? Thì ông khẳng định là chỉ cần 1 thôi là đã đủ để tăng lên rồi, và dù có 4 hay 5 thì cũng chỉ được tăng 1 bậc thôi, trong đó là tuyệt đối không được tăng từ 4 lên 5. Là quan trọng nhất là cái giai đoạn từ 3 lên 4 hoặc là từ 3 xuống 2. Alors, le prochain dossier, c'est un patient de 52 ans qui a une cirrhose d'origine alcoolique et qui présente un nodule, une masse qui est apparu. On a fait un contrôle il y a 5 ans, on l'a perdu de vue et il revient pour fatigue. Et on tombe sur ce nodule. Qu'en pensez-vous? 5 ans, l'examen était normal. Normal. Bệnh nhân này là được theo dõi trong một cái bối cảnh sơ gan do rượu, thì trước đây cách đây 5 năm đó cũng đã được làm các loại vi tính như là cộng hưởng từ gan rồi, thì lúc đó là bình thường, nhưng mà bây giờ bệnh nhân vào lại là vì thấy không khỏe, thấy đau, cho nên là bây giờ vào lại thì chúng ta thấy là có một cái tổn thương giảm phổi rất là lớn ở đây. Alors, qui veut commencer? Thầy, đầu tiên là em thấy là sau khi mà tiêm thuốc đó, là cái tổn thương này là tổn thương họng thủy sáu này là không có thuốc. Thứ hai nữa là không có một cái đặc điểm chính trong 3 cái đặc điểm chính, và kích thước như đi là lớn hơn 20 mm, nên là em sẽ xếp, nếu mà theo cái bảng mà năm 2017 á, là xếp vào LIDAR 3. Tuy nhiên thì trong trường hợp này là sẽ có 2 cái tiêu chuẩn phụ, là thứ nhất đó là tăng mạnh tín hiệu là trên chuỗi xung T2, và thứ hai nữa là có các hồ máu ở đây nên em đọc là LIDAR 2. Cái đầu tiên là đây là chuỗi xung T1 được tiêm. Mọi người mình thấy là đủ chứ có cần phải đề nghị thêm là chủ trung gì thêm ông mang dấu, giả sử ông có dấu thêm cái đó đấy đúng rồi, tại vì là đây là cái một như là thấy có một cái một như là thấy có bán ở đây thôi, không cũng không phải là vì đây sống Ça, c'est un T1 FATSAT. FATSAT. Vous voyez, regardez la graisse. Quand vous n'êtes pas sûr que vous ne savez pas si c'est un T1 FATSAT, il faut regarder la graisse sous-cutanée ou la graisse intra-abdominale.
le cas numéro 2 était beaucoup plus dur que le cas numéro 3. Alors, qui c'est qui veut discuter des dossiers? Em xin bổ sung ý kiến của bạn Tâm là ở tổn thương này thì chúng ta thấy được một nốt tăng tín hiệu ở T1 xóa mở. Thứ hai là ở cái tổn thương này thì có tổn thương là dạng khảm, và thứ ba là bệnh ở thì T1 thì muộn thì chúng ta thấy được cái vỏ không ngấm thuốc. Cho thêm nên là ở bệnh nhân này là có một tiêu chuẩn phụ là dạng khảm, tiêu chuẩn phụ thứ hai là có vỏ không ngấm thuốc, thứ ba là tăng tín hiệu T2 dạng vô đặc, và cho thêm hình thấy thì con thể nói. Elle a dit qu'il y a des vitamineux comme en mosaïque. Tout à fait. Il y a une capsule autant tardif, Très mais bien. la capsule sans rehaussée, donc c'est la capsule vitamineux. C'est un peu rehaussé, c'est pas beaucoup rehaussé, mais c'est un tout petit peu rehaussé. On voit ici, il y a une interface entre les deux et une petite prise de contraste. C'est très fin, mais quand même, moi je l'ai considéré comme une capsule qui prend contraste parce qu'on ne le voit pas sur le temps. Oui, voilà, mais en fait, elle est en hyposignal sur la phase artérielle. On voit que c'est un petit peu noir entre le foie et la lésion. Et sur la phase tardive, on voit que c'est un tout petit peu blanc. Donc je l'ai considéré comme une capsule, donc un critère majeur. Như vậy thì bác sĩ xếp cái vỏ bao này là thuộc cái tiêu chuẩn phụ, tức là nó có một cái vỏ nhưng mà nó không ngập thuốc. Nhưng mà đối với ông thì ông vẫn nói